Xin chào quý vị khán giả của web Giáo dục TV. Hôm nay, chúng ta sẽ bàn một chủ đề rất quan trọng, vì sao nguồn gốc đất còn đắt giá hơn sổ đỏ. Và trước khi bắt đầu, tôi xin được nhắc nhỏ, nếu quý vị quan tâm đến những phân tích dễ hiểu, thực tế và hữu ích như thế này, thì đừng quên nhấn đăng ký kênh web Giáo dục TV ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình cập nhật kiến thức về đất đai và đầu tư bất động sản. Và đồng hành cùng chúng ta hôm nay là chuyên gia bất động sản Phan Anh, người đã hơn 15 năm kinh nghiệm tư vấn và giải quyết các vụ tranh chấp đất đai. Chào anh Phan Anh. Xin chào MC Nguyễn Tâm, xin chào quý vị khán giả. Tôi rất vui hôm nay được chia sẻ một chủ đề cực kỳ quan trọng nhưng thường bị nhiều người hiểu chưa đúng trong đời sống hiện đại. Trước hết, theo tôi, nhiều người luôn nghĩ rằng sổ đỏ là tấm bùa hộ mệnh, bảo chứng quyền sở hữu đất. Anh có đồng ý không? Thực tế, sổ đỏ quan trọng nhưng chưa bao giờ là tất cả. Rất nhiều vụ tranh chấp cho thấy sổ đỏ có thể bị hủy hoặc cấp sai đối tượng. Khi đó, thứ quan trọng nhất để xác định quyền lợi thực sự lại chính là nguồn gốc sử dụng đất. Nghe có vẻ hơi khó tin, anh có thể giải thích dễ hiểu hơn bằng một ví dụ thực tế không? Hãy tưởng tượng một gia đình có mảnh đất tổ tiên để lại. Một người con đứng tên toàn bộ sổ đỏ, sau đó quay sang đuổi cha mẹ và anh em. Nếu chỉ nhìn sổ đỏ, tưởng rằng người đó thắng. Nhưng khi cơ quan chức năng điều tra nguồn gốc đất dựa trên giấy tờ cũ, lời khai nhân chứng, lịch sử sử dụng đất, kết quả hoàn toàn có thể đảo ngược, sổ đỏ kia bị hủy, quyền lợi của các thành viên khác được bảo vệ. Vậy cụ thể, nguồn gốc sử dụng đất là gì, thưa anh? Dễ hiểu nhất, đó là lịch sử pháp lý của mảnh đất. Nó xác định mảnh đất hình thành từ đâu, giao cho ai, sử dụng từ khi nào và bằng cách nào. Có đất do nhà nước giao theo quyết định chính thức. Có đất thừa kế hợp pháp từ cha mẹ. Có đất mua bán, tặng cho hợp pháp. Và có đất khai hoang, lấn chiếm hoặc sử dụng trái phép. Mỗi loại nguồn gốc đều mang hệ quả pháp lý khác nhau. Khi tranh chấp xảy ra, điều đầu tiên cơ quan quản lý xem xét là ai thực sự có quyền sử dụng hợp pháp ngay từ ban đầu. Có nghĩa là sổ đỏ giống như hộ chiếu, còn nguồn gốc đất giống như giấy khai sinh. Không có khai sinh thì không thể có hộ chiếu, đúng không? Đúng vậy, sổ đỏ xác nhận quyền sử dụng hiện tại, nhưng nguồn gốc đất mới là nền tảng pháp lý để mọi quyền lợi tồn tại. Vậy trong thực tế, nguồn gốc đất quan trọng hơn sổ đỏ ở những điểm nào? Có 3 điểm mấu chốt. Một là sổ đỏ có thể sai, nguồn gốc đất khó sai. Có nhiều vụ sổ đỏ bị cấp sai đối tượng, sai diện tích, sai cả quy trình. Khi phát hiện, pháp luật có quyền hủy hoặc thu hồi sổ đỏ. Ngược lại, nếu bạn có nguồn gốc đất đầy đủ, hồ sơ bản đồ địa chính, biên lai thuế, lời khai nhân chứng, có thể lật ngược tình thế. Hai là căn cứ pháp lý trong tranh chấp. Tòa án hay cơ quan quản lý xem xét mảnh đất này từ đâu, ai được giao loại đất gì. Người có nguồn gốc hợp pháp luôn nắm lợi thế. Và là nguồn gốc quyết định quyền lợi đi kèm. Loại đất ở đất nông nghiệp, đất công ích. Quyền lợi chuyển đổi mục đích sử dụng, miễn giảm thuế, đủ điều kiện lên thổ cư. Sổ đỏ chỉ được cấp dựa trên nguồn gốc. Nếu nguồn gốc mà sổ đỏ trở nên vô nghĩa. Vậy là nếu chỉ có sổ đỏ mà không có bằng chứng nguồn gốc, quyền lợi của mình có thể bị lung lay bất cứ lúc nào. Chính xác, nguồn gốc đất là bản chất pháp lý, còn sổ đỏ chỉ là bằng chứng nhận danh phận hiện tại. Anh có thể giới thiệu các nhóm đất theo luật đất đai 2025 để khán giả dễ hình dung không? Chắc chắn rồi, có 4 nhóm đất cơ bản. Một đất có giấy tờ hợp pháp. Có quyết định giao của nhà nước, hợp đồng mua bán công chứng, tặng cho hoặc thừa kế hợp lệ. Gần như chắc chắn được cấp sổ đỏ, chuyển nhượng, thế chấp ngân hàng và ít tranh chấp. Hai đất không có giấy tờ nhưng sử dụng ổn định, không tranh chấp. Theo điều 138 luật 2024, sử dụng ổn định, liên tục, không vi phạm vẫn được công nhận. Chứng minh bằng biên lai thuế, xác nhận chính quyền, lời khai nhân chứng. Và đất giao trái thẩm quyền. Trước đây phổ biến, hợp tác xã, thôn xã tự ý chia, hoặc giấy viết tay của cán bộ. Nhà nước sẽ rà soát, hợp pháp hóa nếu phù hợp, nếu không, rủi ro thuộc về người sử dụng. 4 đất vi phạm pháp luật. Lấn chiếm, sai mục đích, nằm trong hành lang bảo vệ công trình công cộng. Dù có sổ đỏ, vẫn có thể bị thu hồi bất cứ lúc nào. Như vậy, chỉ cần nhìn vào nguồn gốc đất là có thể đoán được quyền lợi, rủi ro và khả năng tranh chấp, đúng không? Đúng rồi, nguồn gốc đất là kim chỉ nam cho mọi giao dịch và quyết định pháp lý. Anh có thể kể vài vụ thực tế để minh họa tầm quan trọng của nguồn gốc đất không? Vâng, tôi sẽ đưa ra 3 vụ điển hình. Trường hợp 1, vụ kiện anh em trong gia đình. Một người con đứng tên sổ đỏ toàn bộ đất cha mẹ để lại, đuổi cha mẹ và anh em. Tòa án kiểm tra nguồn gốc đất tổ tiên, sổ đỏ bị tuyên vô hiệu, quyền thừa kế của các thành viên khác được công nhận. Trường hợp 2 vụ đất khai hoang lâu năm. Hộ dân khai hoang từ thập niên 1980, nộp thuế đầy đủ, có ảnh và xác nhận chính quyền. Sau này, người khác tìm cách mua sổ đỏ trên chính mảnh đất này. Cơ quan chức năng xác nhận hộ khai hoang là chủ hợp pháp, sổ đỏ kia bị hủy.
Trường hợp 3 vụ đất lấn chiếm kênh rạch, do người dân xây nhà trên đất lấn chiếm, cố gắng được cấp sổ đỏ. Sau khi quy hoạch, nhà nước thu hồi toàn bộ diện tích, không bồi thường nguyên nhân, nguồn gốc đất bất hợp pháp. Ngoài việc bảo vệ quyền lợi cá nhân, nguồn gốc đất còn có ý nghĩa gì đối với xã hội? Rất quan trọng bởi vì nó ngăn chặn tiêu cực, tránh tình trạng chạy sổ đỏ sai đối tượng, đảm bảo mọi quyền lợi dựa trên pháp luật, đảm bảo công bằng, người thực sự có quyền sử dụng đất không bị mất đất oan, ổn định trật tự xã hội, giảm tranh chấp kéo dài, xung đột gia đình hay cộng đồng. Quản lý quy hoạch hiệu quả, phân định rõ ràng đất công, đất nông nghiệp, tạo cơ sở cho quy hoạch bền vững. Vậy làm thế nào để cá nhân hoặc gia đình bảo vệ quyền lợi bằng cách chứng minh nguồn gốc đất? Các bước quan trọng để chứng minh nguồn gốc đất: thu thập đầy đủ giấy tờ liên quan, tìm lại tất cả tài liệu có thể chứng minh quá trình sử dụng đất như biên lai thuế đất, giấy xác nhận của chính quyền qua từng thời kỳ, hợp đồng mua bán viết tay hay bản đồ đo đạc qua nhiều giai đoạn. Dù là giấy tờ cũ, chúng vẫn có giá trị pháp lý và lịch sử. Tra cứu hồ sơ địa chính, nhiều tài liệu gốc thường được lưu trữ tại ủy ban xã hoặc phòng địa chính huyện. Việc tra cứu này giúp bạn bổ sung bằng chứng chính thống, có dấu xác nhận của cơ quan nhà nước. Tận dụng nhân chứng sống, lời xác nhận từ hàng xóm lâu năm, trưởng thôn hoặc cán bộ địa chính có thể trở thành chìa khóa quan trọng. Những nhân chứng này không chỉ củng cố hồ sơ mà còn tạo tính khách quan, tránh tranh chấp về sau. Bằng chứng trực quan, các hình ảnh chụp lại khu đất, sơ đồ, bản vẽ thể hiện việc sử dụng qua nhiều năm sẽ giúp hồ sơ thêm thuyết phục. Đây là cách chứng minh sinh động và rõ ràng nhất rằng mảnh đất đã được quản lý, sử dụng ổn định. Sắp xếp câu chuyện mạch lạc, sau khi có đủ tài liệu, hãy trình bày theo trình tự thời gian. Mỗi giấy tờ, mỗi nhân chứng sẽ trở thành một mảnh ghép tạo nên câu chuyện pháp lý liền mạch, dễ hiểu và logic. Khi thực hiện đầy đủ các bước này, nguồn gốc đất sẽ trở thành một lá chắn pháp lý vững chắc, bảo vệ quyền lợi của bạn trước mọi tranh chấp và được pháp luật công nhận. Vậy tóm lại, sổ đỏ chỉ là ngôi nhà, còn nguồn gốc đất chính là nền móng, đúng không anh? Đúng vậy, ngôi nhà có thể xây lại, sổ đỏ có thể xin cấp lại, nhưng nếu nền móng không vững chắc thì tất cả đều có nguy cơ sụp đổ. Và với đất đai cũng thế, nền tảng chính là nguồn gốc và giấy tờ liên quan. Vì vậy, bà con cần lưu ý, giữ gìn và trân trọng mọi giấy tờ, dù chỉ là biên lai thuế cũ, giấy xác nhận hay hợp đồng viết tay, tất cả đều có giá trị để chứng minh quyền sử dụng đất. Tìm hiểu rõ lịch sử mảnh đất từ lúc hình thành qua các đời chủ cho đến hiện tại, mỗi giai đoạn đều có thể trở thành bằng chứng quan trọng. Luôn minh bạch và tuân thủ pháp luật, mọi giao dịch về đất đai cần rõ ràng, đúng quy định để tránh rủi ro và đảm bảo quyền lợi lâu dài. Một nền móng vững vàng hôm nay sẽ là lá chắn bảo vệ bạn và gia đình trong tương lai. Cảm ơn anh Phan Anh đã chia sẻ những kiến thức quý giá. Quý vị khán giả, nếu quan tâm đến các phân tích pháp lý và cập nhật mới nhất về luật đất đai, bất động sản, hãy đăng ký kênh web Giáo dục TV để không bỏ lỡ những thông tin hữu ích. Cảm ơn MC Nguyễn Tâm. Mong rằng mọi người sẽ hiểu rõ, trân trọng và bảo vệ quyền lợi hợp pháp của mình. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video tiếp theo.